Cái à, bụng bò 2 cái. Con bò chỉ có 2 cái này thôi. Phần giá là nghe phần gần mông. Đây cô cắt ra từng miếng vậy nè. Cô cắt cái miếng bự như cái miếng bít tết vậy. Tại đây cô bán chủ yếu là cái miếng bò như vậy đó. Con thấy ba là nước lèo này là nồi gì vậy cô? Cái này là nồi giò heo. Cô luộc chín trong cái nồi lớn, cô vớt ra đây cô ngâm. Ngâm để cho nó vừa thấm cái nước lèo vô thịt đó. Cái thịt của mình nó hồng hồng á con ha. 2 cây chả. 2 phần 2 cây chả. Chào mọi người, chúc mọi người có một ngày thật là nhiều năng lượng nha. Nay chúng ta sẽ đi tìm một món ăn sáng để tiếp tục trong cái series ăn uống của mình. Tại Phú đang ở trên đường Võ Thị Sáu, chúng ta sẽ đi ra quận 10. Đường thứ hai là từ cách mạng tháng 8 chúng ta quẹo vô Tô Hiến Thành nha. Giờ bắt đầu chúng ta kiếm địa chỉ. Xin lỗi cả nhà, muốn nhớ lộn tên đường Tô Hiến Thành với đường Sư Vạn Hạnh. Đường trái chứ giờ chúng ta phải đi ngược xuống lại Sư Vạn Hạnh. Đây à, đây còn với con dầu đây 391 này vắng. Ok, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở một con hẻm quận 10, Phú chưa đến bao giờ hết, lần đầu mới tới đây. Ở ngoài đi vô thì thấy cái đường hẻm nó rất là vắng, không ai bán gì hết. Nhưng vô trong đây sẽ có một quán bún bò. Hẻm mình đang đứng là hẻm 391/50, Sư Vạn Hạnh, phường 12, quận 10. Quán có tên là bún bò Huế cô Châu. Bán ở đây cũng rất là lâu năm rồi, có vị riêng và những cái nguyên liệu cũng rất là nhìn rất là đặc biệt và hấp dẫn để gửi đến cho mọi người. Rồi còn chờ gì nữa, hãy nhấn like, share cũng như là vào nút subscribe để ủng hộ kênh nha. Chúng ta cùng tìm hiểu nào. Thì nãy giờ Phú đến á, dạ, đúng thấy rồi cả nhà đa phần là khách đến là mua mang về. Khách mua mang về nhiều hả cô? Nói chung mang về cũng nhiều mà ăn ở đây thì hai của nước Cà Mên. Không, chắc cái giờ này là đúng nhiều rồi. người đang chuẩn bị để đi làm á, họ mua mang về để ăn liền. 2 Cà Mên của em ở ngoài xe. Giờ mới 6 giờ 6 mấy à. 120. Đó. $60 một tô vậy. Tô này là 60.000. Giò với nạm hả cô? Giò với nạm. Mọi người, đây là cô Châu. Cô ơi, tính ra mình bán được bao nhiêu năm rồi cô? Cô bán cũng hơn 20 năm rồi. Dạ. Mình chỉ bán buổi sáng thôi hả cô? Buổi sáng 6 giờ. 6 giờ bán đến 10 giờ. 10 giờ. Có những ngày nào cô nghỉ không cô? Không, cô nghỉ mấy ngày Tết thôi. Tết là thường khoảng 25 Tết cô nghỉ, đến mùng 9 là cô bán lại. Dạ. Còn bình thường cô bán ít nhiều thì cô cũng bán. Đây Vũ đang thấy là trong này là cô có tới 3 nồi nước lèo. Cái nồi thịt này, trời ơi cái miếng thịt ngon quá.
Đó, gân dơ cho. Để cô gấp xong cái bịch này mang về. Đây cô bán là cái miếng nạm mà dạng miếng to. Cô bán này là giá bò. Giá là bò. giá bò. Đó, trời ơi. Chị 5 phần. Còn cái sơ gừng. Chị 5 phần bao nhiêu? 300 ha. Cái giá này là khúc nào cũng... ta gọi là cái giá bò, nó nguyên một cái cục bò nó to lắm. Dạ. Một cái khoảng 3 kg. Mình đang làm tô gì vậy cô? Tô bò với chả vậy là 50. 50. 4 miếng thịt bò. 1 miếng chả, còn nếu mà giò thì 3 miếng bò với 3 miếng bò với 1 cái miếng giò. Dạ. Là 60. Còn bò với gân thì cũng là 60. Đầy đủ thì sao cô? Đầy đủ đặc biệt thì 70. Có giò, có bò, có gân, có chả. Đấy, gân kìa. Gân là cô xài gân gân y á. Gân y. Ở đây cô xài hàng tươi, hàng nóng không ạ? Chả có 2 loại chả. Có 2 loại chả. Chả khoanh, chả đòn này. Có bò viên nữa. Có bò viên. Lúc nãy có quay bò viên. Con thấy ba là nước lèo này là nồi gì vậy cô? Cái này là nồi giò heo. Cô luộc chín trong cái nồi lớn, cô vớt ra đây cô ngâm. Ngâm để cho nó vừa thấm cái nước lèo vô thịt đó. Cái thịt của mình nó hồng hồng hả cô ha? Con thấy tại luộc chung với nước lèo á, cho nên cái màu nó hồng hồng vậy đó. Ở đây cô có một cái gọi là cái chìa nữa đúng không cô? Có cái giò chìa. Giò chìa sáng giờ bán cũng gần hết rồi. Cái đó có số lượng mỗi ngày cô bán khoảng mấy cái cô? Khoảng 20 kg á. 20 kg. Cái này giò gân. Dạ. Nhưng còn cái nào để lát con cái này giò bên xương ống. Trời ơi. Ủa cái nước lèo nó có dính dáng gì tới cái nồi nước lèo? Có thì cô múc bên đó qua đây cô ngâm bên này nè. Để ngâm vậy thôi. Cái này giò khoanh nạc. Giò khoanh nạc, giò khoanh gân, chìa. Đây là nước lèo bự. Trong đây có gì cô? Trong đây có mỡ nổi. Cô hầm xương rồi sáng cô vớt xương bỏ hết rồi. Cái này cô còn cái nước lèo cô cũng trong. Đây gân y là nó như vậy nè. Dạ. Nó là cọng gân như vậy nè. Mình có gốc Huế không cô? Cô hả? Không, cô gốc miền Tây. Ngày nay cô nấu theo kiểu cũng lai vậy. Cũng lai vừa Nam vừa miền Tây. Đúng rồi. 3 miền nào cũng ăn được. Nhưng đó gân y đó. Ba rồi nước lèo. Cái này móng. Cái là bụng bò 2 cái. Con bò chỉ có 2 cái này thôi. Phần giá là nghe phần gần mông. Đây cô cắt ra từng miếng vậy nè. Cô cắt cái miếng bự như cái miếng bít tết vậy. Tại đây cô bán chủ yếu là cái miếng bò như vậy đó. Miếng ngon. Giá trung bình một tô là 50.000 nha mọi người. Chị kia sẽ trụng cái tô rồi mới đem lại đây để cô làm. Trụng bún. Đó. Nhìn nồi nước trụng. Là có cái sườn chìa mà hay giò là 70.000 đúng không? Đầy đủ á thì 70, còn nếu mà sườn với thịt với chả không thì cũng có 60 thôi. Chừng nào mà có cả gân với sườn với lại thịt chả nữa thì 70. Thái. Chuẩn bị cơm một tô đầy đủ. Từ lúc mới khai trương tới giờ. Đây, cái tô này là cũng bình thường thôi chứ cũng không phải là đặc biệt. Tại vì anh này nó ăn chỉ tô bình thường mà có nguyên cái cây đó. 60 đúng không? Dạ đúng rồi. Thịt không. Ở đây bán khách quen. Chủ yếu khách quen.
Cô bán kiểu như khách công chức á. Rau là có thấy có rau muống nè, chuối nè, giá nè, với cái rau xanh xanh nè, rau thơm. Ồ, như là kinh giới, rau thơm. Để mình nhìn lộn tí tô. Giờ cô cho làm giùm con một cái tô 70 là cái giá đặc biệt nhất của mình. Dạ. Con lấy cái chìa với lại mấy cái đủ thứ. Có ăn nhiều bún không? Dạ, vừa cô cứ bán đúng vừa. Dạ. Cứ làm bình thường. Cô đang kiếm cái chìa giùm mình nè. Ai con khi nào hết rồi nè. Còn nãy nhớ thấy còn. Nãy giờ thấy đâu ai chưa có ai gọi. Còn nhớ mà còn cái loại cây. Còn nhưng mà kiểu nhiều lúc nó nằm ở dưới á. Dạ. Cô không dám xới mạnh lên là sợ nó nát giò. Hiếu múc qua đây. Dạ. Dỡ bớt nước. Rồi. Wow, cái lộ lên. Nó lộ lên. Đây. Đó, thấy không? Nó còn mà. Dạ. Cô lấy cái chả khoanh. Đó, cô bán vậy là 70. Dạ. Ủa còn cái bò viên hay là chả này là không có đúng không cô? Không. Cái nào một thứ thôi. Chả là sẽ có một thứ. Dạ. Còn bò viên là khi nào cô mới có? Bò viên khách ăn thêm thì kêu thêm thì cô mới lấy. Dạ. Ok. Tô 70 là không có bò viên đúng không cô? Cái này cô mới cho thêm. Cô mới tặng thêm. Hai phần chả thân, 2 cây chả, 2 phần 2 cây chả. Hai cây. Cho em rau trụng nha. Dạ ngồi đây. Ok. Nói chung là ngày hôm nay cũng hơi may mắn là nãy giờ khách tới cũng rất là đông mà muốn mang về, cho nên hiện tại là mình vẫn được yên ổn trong không gian. không có làm phiền khách đến ăn. Thì bây giờ Phú đã gọi một cái tô 70.000 rồi. Thì tô 70.000 sẽ không có bò viên nha mọi người. Mình phải nói từ đầu, cái viên này là được khuyến mãi nha. Rồi giờ Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún bò Huế của chồng. Đây, mình sẽ nếm nước lèo nha. Có thể thấy thì nước lèo ở đây cô là trong mà cái mỡ nó không có bị nhiều, mặc dù là cô có cái mỡ nổi. Vị nước lèo của cô rất là thơm và nó rất là vừa phải cái độ mặn ngọt của mọi người. Thanh thì cũng không phải là thanh mà đậm đà cũng không phải quá đậm đà. Thì trong đây là có vị ruốc nè, là có rồi đó. Như là có dứa thì phải thơm đúng không? Cái nước nó ngọt một chút, vị chua chua thanh thanh nữa. Rồi, trên bàn chúng ta sẽ có ớt, chanh, sa tế, nước mắm, đây có tương ớt nữa, có một chai tương ớt nữa. Giờ bỏ vô cho nó đúng ha. Rồi. Miệng mình đang hơi bị nhiệt tí, hy vọng là không đau. Mình trộn ha. Ăn là cũng không có cần thêm nữa. Đây nè, giá bò như miếng bít tết, cái miếng này mới ra đã mọi người. Ở đây thì đặc biệt mình thấy có cái rau kinh giới,
Đây cho nước lèo, cô cho gừng tràn tô. Đó, rồi làm miếng bún nào. Sợi bún á được trụng kỹ cho nên cái nước lèo nó thấm vào sợi bún luôn. Miếng bò này nãy giờ bây giờ mới được ăn. Mình thấy nó cũng được, muốn được mình ăn nãy giờ. Mình ăn cái miếng nhỏ chứ. Ngon. Cảm giác ăn nguyên một miếng nữa, đã rồi. Thơm, mềm. Ở miếng bò nó như tan. Tuy là bò Việt chứ không phải như không muốn thịt bò Úc, bò Nhật, nhưng mà nó ăn cảm giác nó mềm mại của mình. Cảm ơn. Ăn thêm miếng nữa hả? Ăn sợ hết quá. Sợ hết thì cũng phải ăn thôi. Ăn rồi cũng sẽ hết. Hết thì mua về. Bị nhiệt miệng đau. Này, gân y 3 cục. Tôi thích gân này. Ăn nó có độ giòn sật. Thêm miếng nước mắm. Nãy giờ quá, nói chung là cái thịt đây của cô ăn rất là chất lượng. Nước lèo có vị riêng, khá là ngon. Mặc dù cứ clip nào ăn món này mình phải nói mình không đạo món bún bò Huế nha mọi người, nhưng mà cái vị này rất là hợp mình, rất là dễ ăn. Nó không hẳn miền Tây, mặc dù ngon người miền Tây. Có vị luôn. Đây, miếng chả khoanh. Có chả này thì không có chả kia. Ăn miếng. Nếu mọi người nhìn kỹ về miếng chả thì sẽ thấy những cái li ti, những cái gia vị của nó trên đây. Ngon. Giòn giòn. Như có tỏi á. Trong chả có tỏi. Ngon. Đây, viên bò viên được cho, khỏi phải kêu thêm. Bởi vì nó có cái viên nó cũng to, một phân nửa rồi. Nó giòn. Vị bò của nó thì có thơm thoang thoảng khi mình nhai á mọi người, ăn cũng được. Làm miếng bún nữa. Cái này có cái rau kinh giới, ăn nó thơm, nó đỡ ra cái vị khác, nó đỡ ngán mình. Giờ chúng ta sẽ tới chùm cuối. Con quái vật dưới lòng tô bún bò Huế. 70.000. 60.000 vẫn có cái này, nhưng mà lại không có những cái thứ kia thôi. Tức là vẫn có nào vẫn có cái này được. Rồi tập nhẹ trước đi bạn. Thấy không? Cái thịt con nó hồng hồng ở đây.
Lần trước mình quay cái món gì ta, bị lỡ cái cây này ha. Giờ ở đây có ngon. Chanh đó, có chanh đồng đen. Món canh. Cái kem. Kem. Cây ăn rã mọi người. Ok, phép mọi người nha. Cũng gần hết bún rồi. Cùng nhìn lại em nói lần cuối. Ok, thì bây giờ là tầm khoảng 7 giờ rưỡi, 7 giờ 20 là Phú đã khách bắt đầu ồ vô. Nếu mọi người đi sớm thì nó sẽ vắng hơn. Rồi, coi như là 6 giờ cho tới khoảng 10 giờ là giờ của cô bán, cô không có nghỉ ngày nào hết. Giá là trung bình là từ 50.000, nhưng mà mọi người có thể thấy là những miếng nạm bự để nó phủ luôn cái tô. Nước lèo ở đây ăn có vị riêng nè, ăn rất là vừa phải. Và thịt đồ thà này nọ ăn rất là chất lượng. Thì khi nãy trong lúc quay á, thì sẽ có những cái nhược của quán, thì Phú cũng góp ý cô để hy vọng là cô sẽ thay đổi cái điều đó. Thì hy vọng là những bạn nào mà có không thích thì chúng ta để bình luận ở dưới với tiêu chí tích cực để chúng ta cùng bàn luận nha. Ai đã từng ăn bún bò với cô Châu hãy bình luận ở dưới, ai chưa thì hãy đến thưởng thức thử với cái món giá bò và xương chìa này nọ, những cục giò rất là bự. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.